Hero cùng bạn đến thành công. So if you look at the creation, if you look at the nature, if you look at a waterfall, water is flowing from above to below. Khi mà chúng ta nhìn vào thế giới thiên nhiên, khi mà chúng ta nhìn vào các tạo vật ở xung quanh chúng ta, hay là các bạn có thể quan sát một ngọn thác, thì các bạn thấy nước sẽ chảy từ đâu xuống? Is it true or not? Nó sẽ chảy từ trên cao xuống hay không ạ? Yes. Water will not flow from below to above. Ở đây đã có ai nhìn thấy nước mà nó chảy từ thấp lên trên cao chưa? In the same way, the love has to flow from parents to children. Cũng như thế các bạn ạ, trong gia đình của chúng ta, tình yêu cũng cần được tuôn chảy từ cha mẹ xuống với con cái. And in the next 4 days, today and the next 3 days, bởi vì như thế nên ngày hôm nay và 3 ngày kế tiếp, you will understand what went wrong. Chúng ta sẽ được học để xem là có điều gì đã diễn ra không ổn. Why we are in a wrong position, in a wrong place. Tại sao chúng ta lại đang ở những cái vị trí sai, không đúng chỗ. And we connect to the field. Và chúng ta sẽ kết nối với cái trường năng lượng đó. And we understand our place. Để chúng ta hiểu được xem cái vị trí đúng của chúng ta thực sự trong dòng họ là chỗ nào. In our family system. Ở trong cái hệ thống gia đình của chúng ta thì chúng ta đáng lẽ là ở đâu? Our family system is like our body. Bởi vì hệ thống gia tộc của chúng ta cũng giống như cơ thể của chúng ta vậy. For example, if somebody has a clot in the brain. Ví dụ như là giống ai đấy có một cái đám mây ở trong não bộ, blood clot. Nếu như mà một ai đấy mà có một cái đốm đen ở trong cái não bộ của mình, then paralysis. Thì rồi họ sẽ bị kiểu tê liệt. Ai mà có half of the body gets paralyzed. Hoặc là chúng ta có một cái tắc nghẽn ở trong vùng não của chúng ta, thì rồi toàn bộ cái cơ thể này nó sẽ bị liệt, đúng không ạ? Hoặc là liệt cả người hoặc liệt nửa người. You can't move one hand, you can't walk with this leg. They're paralyzed. Và một nửa chân tay của chúng ta, một phía nào đó nó sẽ không nhấc được chân lên hoặc không thể nào nhấc được tay lên nữa. You will not be able to speak. Miệng của chúng ta không thể nói được. Your lips will go like this, the face will go like this. Miệng thì bị méo, xong môi sẽ lệch lên hoặc lệch xuống. Why? Tại sao lại như vậy hả các bạn? Because the blood clot happened in the brain. Bởi vì đã có một cái điểm tắc nghẽn ở trong não bộ và đã có một cái điểm máu tụ ở trong đó. How come the whole body got affected? Thế bây giờ nếu như mà chỉ bị tụ có một điểm ở trên não thôi, tại sao toàn bộ cái cơ thể này lại bị ảnh hưởng? We need to understand our body is not a machine. Bởi vì thực ra cái cơ thể này của chúng ta không phải là chỉ là một cỗ máy. Everything is connected. Each part of the body is connected to the other part of the body. Chúng không phải là riêng rẽ với nhau mà tất cả chúng đều có cái sự kết nối cùng với nhau. So in the same way, cũng như vậy, something happened in your family 100 years back, 200 years back. Có những việc đã xảy đến với gia đình của chúng ta 100 năm trước hay 200 năm trước. 3 generations back, something happened. Hoặc là 3 thế hệ trước đã có một chuyện gì đó xảy ra. And you are experiencing something now. Thế nhưng mà bây giờ ở thời điểm hiện tại này chúng ta lại đang trải nghiệm một điều gì đó. Because our whole family system is like our body. Bởi vì toàn bộ gia tộc của chúng ta sẽ giống như cái cơ thể này vậy. So something that has happened in the past is also affecting you right now. Nên một điều đã xảy ra ở trong quá khứ của gia đình mình thì cũng ảnh hưởng tới mình ở thời điểm bây giờ. And what you pass on to your children will affect your children and their future. Và những gì chúng ta truyền lại cho con cái mình sẽ ảnh hưởng tới con cháu của chúng ta và các thế hệ kế tiếp của chúng nó nữa. So friends, vì thế nên các bạn ạ, as long as we have blind love, khi nào mà chúng ta còn những cái tình yêu mù quáng, we are loyal to our family system. Chúng ta sẽ rất là trung thành với những cái năng lượng của gia tộc của mình.
Because we are loyal, because we love them, but it is blind love. Chúng ta đã trung thành bởi tình yêu, nhưng nó không phải là một tình yêu thông thái mà lại là một tình yêu mù quáng. And with that blind love, we suffer. Mà bởi vì tình yêu mù quáng đó mà chúng ta phải chịu đau khổ. We suffer from illnesses. We suffer from problems in relationships. We suffer from poverty consciousness. Chúng ta sẽ bị bệnh tật, hoặc chúng ta sẽ có những mối quan hệ không như mong muốn, hoặc chúng ta sẽ có những cái tâm thức của sự nghèo khó. We are doing it out of love, but blind love. Chúng ta vẫn đang làm tất cả những điều đó bởi vì tình yêu và nhân danh tình yêu, nhưng tiếc thay đó lại là một thứ tình yêu thật mù quáng. So friends, today let us try to understand step by step. Vì thế nên ngày hôm nay các bạn ạ, chúng ta hãy cùng nhau học để hiểu từng phần nhỏ. Let us heal ourselves layer by layer. Và hãy cho phép bản thân mình được chữa lành chính mình từng lớp. And the most important thing is we need to find our right place in our family. Và điều quan trọng là chúng ta cần phải xác định được đâu là vị trí đúng của tôi trong gia đình của tôi. How many of you feel there is some illness running in your family? Ở đây có những ai có những cái bệnh di truyền ở trong dòng họ hay gia đình của mình? Your grandmother died of breast cancer, and then your aunt died of breast cancer, and again in your family somebody. Bởi vì bà của mình có thể bị ung thư vú, cô dì chú bác của mình cũng chết vì bệnh đó. How many of you have realized some illnesses are running in the family system? Có ai nhận ra là có những cái bệnh tật mà nhiều người trong gia đình mình ở dòng họ của mình cùng bị, tiểu đường, tim mạch hoặc bất cứ một cái bệnh gì xương It can khớp. be cancer, it can be diabetes, anything, any illness. Đúng rồi, nó có thể là tiểu đường này, có thể là ung thư, bất cứ những cái bệnh nào như vậy. Okay. Thank you, my dear Cảm ơn friends. các bạn. And how many of you feel there is always a pattern running in your family that somebody loses money? Ở đây có những ai nhận ra là ở trong gia đình mình có cái mô thức của cái việc là thua thiệt về mặt tiền bạc, Your hay là mất mát về grandfather- mặt tiền bạc. Your grandfather was a failure, he lost his money. Then again, someone in the family is repeating that pattern. Hoặc là ông bà hoặc là cụ tổ của mình là bị mất tiền bạc hay phá sản hay bị sao đó, thế là đời con cháu bố mẹ mình cũng bị như vậy. Oh, so many of you. Nhiều đúng không ạ? Thank you. Cảm ơn các bạn. And how many of you feel somebody died in your family committing a suicide, and that pattern is also running in the family? Ở đây có dòng họ nào có cái trường hợp liên quan đến tự sát, và mỗi một đời thì lại có một vài người bị tự sát không ạ? Giống như một cái dấp ấy ạ. Okay, thank you. So there are certain patterns. Thì nó sẽ luôn luôn có những cái lặp đi lặp lại như vậy. Sometimes we are able to recognize them because they are very obvious. Có những mô thức chúng ta có thể nhận thấy một cách rõ ràng. But sometimes we need to do deeper work to understand the patterns that are repeating in our life. Nhưng mà có những mô thức thì chúng ta cần phải đào sâu hơn nữa, rồi chúng ta mới thực sự chúng ta nhìn ra là hóa ra trong gia tộc mình có cái mô thức này mà mình không biết. So friends, today the first step is, vì thế nên ngày hôm nay bước 1 của chúng ta, when we do a constellation for one person, khi mà chúng ta làm quy trình chòm sao gia đình cho một người, that constellation heals almost all of us. thì cái chòm sao đó, cái quy trình đó sẽ chữa lành hầu hết tất cả những người ở trong khán phòng này. Those who are taking part in the constellation, those who are watching the constellation, Bao gồm cả những người mà có mặt ở trên sân khấu và làm quy trình, và những người đang quan sát cái quy trình đó. we know we are watching the constellation, and so many of us, we are crying. Why are we crying? It's not our story. Somebody else is doing the constellation. Nếu không phải là như vậy, thế thì tại sao khi các bạn chứng kiến cái câu chuyện đó mà mắt các bạn lại khóc? Tại sao những cái dòng lệ? But most of us, we are crying. So my dear friends, when we are watching the constellation and when we are crying, tears are rolling down. Khi chúng ta nhìn thấy một câu chuyện nào đó mà chúng ta rơi lệ, That shows that there is a resonance. điều đấy có nghĩa là ở đâu đó đã có sự cộng hưởng. There is something in our system very similar to what is happening here. Có điều gì đó bên trong chúng ta rất giống với câu chuyện đang diễn ra ở trên này.
So as they are processing, we are also processing, sitting here and watching. Chính vì thế nên khi câu chuyện ở trên sân khấu đang được giải quyết, câu chuyện trong nội tâm của chúng ta cũng đang được giải quyết. So it's not important that everyone should have a constellation. Vì thế nên không nhất thiết phải là từng người một được làm chòm sao gia đình trên sân khấu. Because we are in this oneness field. Mà bởi vì chúng ta đã ở trong cái trường năng lượng của nhất thể ở đây rồi. Oh, when one is processing, we are all processing our own stuff. We are all releasing our own stuff. Vì thế nên trong trường năng lượng của nhất thể, một người được làm việc, tất cả những người khác cũng được làm việc. So friends, that's why we have devised some beautiful processes and meditations. Đấy là nguyên nhân tại sao chúng ta lại làm những quy trình và những bài thiền thiêng liêng như thế cùng với nhau. So that all of us can process, all of us can heal our issues. Để cho mỗi người ở đây đều được làm việc với bản thân mình, được làm việc với những câu chuyện bên trong mình. The Hero cùng bạn đến thành công.